Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series thực hành tâm tốt. Tập 6, khi một người tu, cả mối quan hệ được cứu. Trong tập trước, người nghe đã cùng nhìn lại vai trò của tâm tốt trong hôn nhân và các mối quan hệ để thấy rằng hạnh phúc không đến từ việc được đáp ứng, mà từ cách mình đối xử với người bên cạnh. Từ đó, tập này tiếp tục làm rõ một điều rất quan trọng trong Phật Pháp. Chỉ cần một người thật sự tu tập, thật sự chuyển hóa tâm, thì cả mối quan hệ đã bắt đầu được cứu, dù người còn lại chưa hề thay đổi. Trong đời sống, rất nhiều người nghĩ rằng để một mối quan hệ thay đổi, cả hai người đều phải cùng tu, cùng hiểu Phật Pháp, cùng sửa mình. Khi chỉ có một người cố gắng, còn người kia vẫn giữ thói quen cũ, thì sự tu tập ấy dường như trở nên vô ích. Từ đó, không ít người nản lòng, cho rằng Phật Pháp chỉ có tác dụng khi hoàn cảnh thuận lợi. Nhưng theo Phật Pháp, cách nhìn đó chưa chạm đến cốt lõi của sự chuyển hóa. Lama Zopa Rinpoche, bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh, nhà hoang Pháp và là người sáng lập tổ chức Phật Pháp quốc tế FPNT, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa, đã nhiều lần nhấn mạnh rằng chỉ cần một người thay đổi tâm, toàn bộ mối quan hệ đã bắt đầu đổi khác. Ngài nói điều này không phải như một niềm tin mơ hồ, mà dựa trên hiểu biết rất sâu về cách tâm vận hành. Theo Phật Pháp, mối quan hệ không phải là hai con người đứng riêng rẽ, mà là sự tương tác liên tục giữa hai dòng tâm thức. Khi một dòng tâm đổi hướng, dòng còn lại cũng không thể hoàn toàn giữ nguyên như cũ. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng phần lớn khổ đau trong các mối quan hệ không đến từ hành động của người kia mà đến từ phản ứng của tâm mình. Khi tâm đầy sân hận, phòng vệ và chấp ngã, thì dù người kia không làm gì nghiêm trọng, khổ đau vẫn sinh ra. Ngược lại, khi tâm bắt đầu mềm lại, biết quan sát và biết dùng, thì cùng một hoàn cảnh ấy lại tạo ra ít khổ hơn rất nhiều. Ngài từng nói, nếu bạn thay đổi tâm mình, bạn đã thay đổi cả thế giới. Câu nói này không mang nghĩa phóng đại. Thế giới mà con người đang sống chính là thế giới được cảm nhận quả tâm. Khi tâm bớt sân, bớt dính mặt, thì thế giới ấy tự nhiên bớt căng thẳng và bớt đối đầu. Theo Phật Pháp, từ không phải là ép mình trở thành người hiền lành trong mắt người khác, mà là học cách không để tâm bất thiện dẫn dắt hành động. Khi một người từ trong mối quan hệ, họ không còn phản ứng theo thói quen cũ. Họ dừng lại trước khi nói lời làm tổn thương. Họ quan sát cảm xúc thay vì lập tức đổ lỗi. Và chính sự dừng lại ấy đã thay đổi không khí chung. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, khi chỉ một người trong mối quan hệ thực hành Pháp, người đó đang làm một việc vô cùng có giá trị. Không chỉ cho bản thân, mà cho cả người còn lại. Bởi vì khi không còn bị kích động, không còn đối đầu, thì người kia cũng không còn cái cớ để tiếp tục phản ứng dữ dội như trước. Trong Phật Pháp, điều này được gọi là chuyển hóa duyên. Duyên là những điều kiện hỗ trợ cho nghiệp, trợ quả. Khi một người thay đổi cách hành xử, duyên cho xung đột cũng giảm đi. Qua khổ vì thế mà nhẹ hơn, thậm chí không còn trợ theo cách cũ. Ngài cũng nói rất rõ rằng từ trong mối quan hệ là một trong những hình thức từ khó nhất, nhưng cũng nhanh nhất, bởi vì mỗi ngày, mỗi giờ, người kia đều tạo ra những tình huống khiến tâm mình lộ diện. Không có gì che giấu được. Mọi khó chịu nhờ đều là cơ hội để thấy rõ tham, sân, chấp ngã đang vận hành ra sao. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, người sống chung với mình chính là tấm gương lớn nhất. Khi người kia làm điều trái ý, nếu khởi lên sân hận, thì đó không phải lỗi của họ, mà là dấu hiệu cho thấy trong tâm mình đang có hạt giống sân. Nếu hạt giống ấy không được chăm sóc, nó sẽ tiếp tục sinh sôi, bất kể sống với ai. Theo Phật Pháp, hiểu điều này giúp người tu thôi mộng người khác phải thay đổi theo ý mình. Thay vào đó, họ quay về chăm sóc tâm mình trước. Khi tâm được chăm sóc, sự an ổn lan tỏa ra bên ngoài một cách tự nhiên, không cần ép buộc. Ở đây cần nói rõ để người mới học không hiểu sai rằng tự là cam chịu mọi điều bất công.
Phật Pháp không dạy con người im lặng trong đau khổ. Từ không có nghĩa là để cho người khác tiếp tục làm điều gây hại. Từ là thay đổi cách đối diện, không phải là phủ nhận thực tại. Khi cần nói, người tu vẫn nói, nhưng nói bằng tâm không sân. Khi cần rời đi, họ cũng có thể rời đi, nhưng không mang theo oán hận. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng động cơ quyết định tất cả. Nếu động cơ là muốn trả đũa, muốn thắng, thì dù hành động có vẻ đúng, nó vẫn tạo nghiệp bất thiện. Nhưng nếu động cơ là muốn giảm khổ cho cả hai, thì ngay cả việc đặt ra khoảng cách cũng có thể là hành động của tâm lành. Trong bài giảng, Ngài cũng nói rằng khi một người tu tập thật sự, họ đang tạo phước rất lớn cho người sống cùng. Bởi vì mỗi lần họ không phản ứng bằng sân hận là họ đã chặn đứng một vòng nghiệp cũ. Mỗi lần họ chọn kiên nhẫn là họ đã gieo một nhân mới cho sự an ổn. Theo Phật Pháp, phước không phải là thứ trừu tượng. Phước chính là điều kiện thuận lợi cho hạnh phúc. Khi một người sống bằng tâm tốt, họ tạo ra bầu không khí dễ chịu, an toàn. Và trong bầu không khí ấy, người kia dù không tu, cũng bớt căng thẳng, bớt phòng vệ, bớt tạo nghiệp xấu. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, một người thực hành Pháp có thể cứu được rất nhiều người khác. Không phải bằng lời thuyết giảng, mà bằng chính cách sống của mình. Khi người ta được đối xử bằng sự bình thản và từ bi, tâm họ cũng có cơ hội mềm lại. Cuối cùng, Phật Pháp chỉ ra rằng không cần đợi người khác cùng tự mới bắt đầu. Mọi người có thể bắt đầu ngay từ chính mình. Khi một người thật sự tự, mối quan hệ ấy dù không trở nên hoàn hảo, nhưng chắc chắn sẽ bớt khổ hơn. Và trong rất nhiều trường hợp, chính sự thay đổi thầm lặng ấy lại là điều giữ cho mối quan hệ còn được cứu vãn. Từ không phải để kiểm soát người khác. Từ là để không tiếp tục làm khổ chính mình và người bên cạnh. Và chỉ cần một người bắt đầu, con đường chuyển hóa đã được mở ra. Trong tập tiếp theo, series sẽ dẫn người nghe đi sâu vào cội nguồn tinh vi nhất của khổ đau, chấp ngã. Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, tập sau sẽ giúp người nghe nhận ra vì sao cái tôi mà ta đang bảo vệ mỗi ngày lại chính là thứ khiến tâm không bao giờ được an ổn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.